thế giới trong nhiều thế kỷ qua, con người đã thống trị hành tinh, gây ra sự thay đổi hệ sinh thái nhanh chóng và làm mất dần đa dạng sinh học. Điều này dẫn đến một thực tế mà các chuyên gia trên thế giới gọi là kỷ nguyên nhân tạo trong thế giới mà chúng ta hiện đang sống. Chúng ta được cho biết rằng sinh vật trên trái đất luôn trải qua những thay đổi và đứng trước nguy cơ tuyệt chủng. Và ngày nay, chúng đang diễn ra với một tốc độ chưa từng có. Các mối đe dọa trực tiếp chính đối với đa dạng sinh học đến từ những hành động hủy hoại môi trường sống tự nhiên, sử dụng tài nguyên không bền vững, xâm lấn thế giới sinh vật, gây ô nhiễm và biến đổi khí hậu toàn cầu. Ngoài ra, các nguyên nhân cơ bản của mất đa dạng sinh học, chẳng hạn như dân số ngày càng tăng và hoạt động tiêu thụ quá mức dẫn đến biến đổi khí hậu và gây mất cân bằng các hệ sinh thái tự nhiên. Ở Việt Nam, đa dạng sinh học được đánh giá cao trong khu vực châu Á và cả trên thế giới. Tuy nhiên, là một quốc gia đang phát triển, Việt Nam cũng đứng trước nguy cơ mất cân bằng đa dạng sinh học. Thực tế cho thấy, các hệ thống rừng quốc gia và rừng ngập mặn dần suy giảm, diện tích rừng bị thu hẹp do xâm lấn, con người sử dụng khai thác tài nguyên rừng trái phép khiến nhiều khu rừng đã mất đi sự đa dạng về chủng loài. Gần đây trên báo Dân Việt đăng tải một phóng sự độc quyền có tên Lật mặt các địa ngục thú rừng năm 2021. Trong tác phẩm, các nhà báo thâm nhập được vào các cơ sở giết mổ, buôn bán thú rừng một cách man rợ. Họ lập các trang trại với chiêu trò được quyền xác nhận nguồn gốc hợp pháp cho động vật bị săn bắt, buôn bán trái phép. Từ đó thỏa sức ra rừng bẫy, bắn, ra chợ đen mua đồ vi phạm về, rồi hợp lý hóa nguồn gốc, đem đi bán trong và ngoài nước. Thực tế đó đã cho thấy rõ ràng, tài nguyên sinh vật và động vật hoang dã đang đứng trước nguy cơ tuyệt chủng rất cao. Nạn săn bắt trái phép là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến việc gây mất đa dạng sinh học. Nhiều tài nguyên sinh vật và động vật hoang dã đang nằm trong tình trạng nguy cấp khi đối mặt với nạn săn bắt trái phép tại Việt Nam. Mặt khác, ở Việt Nam hiện nay, vấn đề giảm sút hệ sinh thái biển cũng cần được đặc biệt chú ý. Ngay từ thuở sơ khai, các vùng biển của Việt Nam được tự nhiên ban tặng nguồn tài nguyên phong phú, đa dạng. Dù vậy, hệ sinh thái biển cũng đang đứng trước nguy cơ suy giảm do vấn đề tranh chấp lãnh thổ. Bên cạnh đó là vấn đề rác thải, dầu khí đổ ra biển gây ô nhiễm môi trường nước, khiến các sinh vật biển đứng trước nguy cơ mất đa dạng về giống loài. Đứng trước thực trạng đó, cần phải có những giải pháp cụ thể và thiết thực đối với hoạt động bảo vệ đa dạng sinh học tại Việt Nam. Bên cạnh xây dựng các khu bảo tồn, cần xây dựng vành đai đô thị, làng bản, đồng thời tăng cường trồng rừng, bảo vệ rừng, tổ chức lại trật tự kiểm soát các hành vi săn bắt, khai thác trái phép tài nguyên thiên nhiên. Con người cần nhận thức đúng đắn về đời sống cá nhân, từ đó hiểu rõ và nhận thức được tầm quan trọng của đa dạng sinh học đối với con người và mọi sinh vật trên trái đất.